gì? Chị đang làm việc. Trời, Cái gì con này? em mua đôi giày này được không? Cho nam hả? Cho bạn trai hả? Sắp tới là lễ tình nhân rồi. Em tặng đôi giày này cho ảnh được không? Em không sợ hả? Sợ gì chị? Không có nên tặng giày cho người yêu đâu. Tại sao vậy? Tại vì ảnh mang giày của em, ảnh đi luôn, đi mất tiêu luôn, bỏ em luôn. Em tặng ly cặp được không? Em một cái, ảnh một cái. Em suy nghĩ kỹ nha. Ly là chia tay. Chị mê tín quá à. Thôi, chị làm đi. Chị, Cái gì? Chị đang làm việc. trời, Cái gì con này? em mua đôi giày này được không? Cho nam hả? Cho bạn trai hả? Sắp tới là lễ tình nhân rồi. Em tặng đôi giày này cho ảnh được không? Em không sợ hả? Sợ gì chị? Không có nên tặng giày cho người yêu đâu. Tại sao vậy? Tại vì ảnh mang giày của em, ảnh đi luôn, đi mất tiêu luôn, bỏ em luôn. Em tặng ly cặp được không? Em một cái, ảnh một cái. Em suy nghĩ kỹ nha. Ly là chia tay. Chị mê tín quá à. Thôi, chị làm đi.